Chào các bạn, tôi Tính đây. Hôm nay tôi sẽ quay con Fujitsu LIFEBOOK S761 nhé. Con này i5 này, i5 2520M đây. Pin 6 cell nhé, pin 6 cell 6200 mAh. Nó phải được 4 đến 6 giờ thi bản quyền này. Đây là phía sau này. Đây mặt trước này, tương đối đẹp. 13,3 inch, 1,6 kg, khá là chắc chắn. Đây có hai cổng USB, hai cổng USB này, cổng mic, cổng tai nghe này, cổng sạc này, tản nhiệt này. Bên này cổng mạng này. Có cái này nắp để nắp ổ CD nhé, hoặc là các bạn mở rộng nhé. Đằng sau có cổng VGA này. Con này không có display, không có HDMI nhé, không có HDMI. Con S762 thì có display. Đây, bàn phím này. Mặt trước này, loa này, phím này. Con này đang nguyên bản là HDD 320, RAM 3GB, có thể nâng cấp lên SSD hoặc là RAM 4GB, RAM 8GB. i5 2520M, 1,6 kg nhé, cũng khá là chắc chắn đấy. Độ dày thì nó khoảng 3 phân. Đây là khe cắm thẻ nhớ này. Con bỏ tay ra đi. Đây là nút bật mở Wifi này.